Bữa nay mày mà bị lụm nữa là mày tới số với tao đó. Khoan đứng này để tao kiểm tra xung quanh cái. Để tao coi xung quanh coi. Để tao nhảy lên tao coi. Ôi trời ơi, thấy coi. Rồi an toàn à, không có gì. Rồi đi vô quán chăm chép đi mày. Tao đứng ở ngoài này tao canh cho. Bởi vì có vợ đẹp như hoa hậu, lúc nào đi đâu cũng đi canh. Đi gửi chăm chép không phải canh. Ê, gớn nón nè bồ. Gớn nón nè. Có cái nón đội không gớt không xong. Thằng thiệt. Đứng ngay cửa mình canh vậy là chắc ăn như bắp luôn. Xong rồi hả? Gửi chăm chép xong hả? Rồi đi về.